Chào tất cả các bạn, mình là Hà, bán thuốc thanh dược trị mụn và sẹo rỗ, aka Hà Serious. Có lẽ các bạn sẽ nhớ rằng mình đã làm video phân tích một hạt sạn trong phim Godzilla Cannot the Monster cách đây cũng khá lâu rồi. Cụ thể là phân tích chuyện Godzilla nổi lên trên mặt nước. Video đó khá là ngắn thôi và mình để tấu hài là chính. Còn video này mình sẽ phân tích nghiêm túc những hạt sạn trong bộ phim đó luôn nhé. Ok, let's go. Lỗi trình tự thời gian không phù hợp. Trong một ngôi đền cổ ở đáy biển có một bảng in khắc của Godzilla và bên cạnh là tên của nó được ghi bằng chữ Nhật Bản hiện đại, mà chữ Nhật hiện đại chỉ xuất hiện từ thế kỷ 19. Trên màn hình cảm ứng hướng dẫn vị trí của các Titan, và một con Titan ở Úc được ghi lại vị trí của nó là ở Aylesford. Nhưng trên thực tế vào năm 2002, tên của địa điểm này đã chính thức được đổi thành Uluru, vì tên gọi này xuất phát từ những người thổ dân Anangu sống trong khu vực. Họ là những chủ nhân lâu đời của vùng đất Uluru. Lỗi âm thanh và hình ảnh không đồng bộ. Sau cuộc tranh cãi với mẹ, chúng ta có thể nhìn thấy miệng của Madison dường như đang nói một câu thoại nào đó vào lúc cửa phòng phát thanh đóng lại ở căn cứ Isla de Maramoner, nhưng câu thoại đã không được đưa vào đoạn phim. Quan niệm sai lầm của các nhân vật trong phim. Stanton đã tuyên bố rằng người tinh khôn Homo sapiens là loài động vật ăn thịt. Tuy nhiên tất cả các loài họ người đều là động vật ăn tạp, chứ không phải chỉ ăn thịt. Trong suốt bộ phim, Mark Russell, một chuyên gia nghiên cứu về loài chó sói, đã so sánh hành vi của những con sói thực thụ với các Titan để dự đoán hành vi của chúng. Đặc biệt là có một giả thuyết cho rằng bầy sói được dẫn dắt bởi một con alpha. Và giữa thế kỷ 20, quan điểm này trở nên phổ biến vì nó giải thích được hệ thống phân cấp và hành vi giữa những con sói khác nhau trong điều kiện nuôi nhốt. Nhưng quan điểm này đã bị bác bỏ vào những năm 90 sau khi các nhà khoa học bắt đầu nghiên cứu về loài sói trong môi trường sống tự nhiên của chúng. Những con sói hoang dã không thực sự có một con alpha đầu đàn, mà chúng gắn kết với nhau thành một gia đình, với một cặp bố mẹ thống trị được thay đổi định kỳ bởi các thế hệ sau này. Nói cho dễ hiểu thì là có tới một cặp alpha chứ không phải chỉ có một con alpha. Mark là một nhà nghiên cứu về loài sói hoang dã, vì vậy anh ta lẽ ra nên biết điều này. Lỗi mạch lạc trong phim. Kích thước thực tế của những con quái vật và những chiếc máy bay đã được thay đổi rất nhiều. Rodan có thể nghiền nát những chiếc máy bay chiến đấu phản lực bằng chân, vì những chiếc máy bay này chỉ lớn hơn ngón chân của nó một chút. Nhưng khi nó vươn chân về phía tàu bay khổng lồ Argo, chiếc tàu này lớn hơn rất nhiều so với một chiếc máy bay phản lực đơn thuần, nhưng bây giờ lại chỉ lớn hơn chân của Rodan một chút. Như vậy có nghĩa là Rodan đã trở nên to lớn hơn nhiều so với chính nó trước đó. Trong cảnh quay ở Nam Cực, một chiếc trực thăng Osprey lớn hơn một chút so với đầu của Ghidorah. Sau đó lại có một chiếc máy bay Argo khác lớn đến mức có thể dễ dàng chở được rất nhiều chiếc Osprey, nhưng tàu bay lớn này lại nhỏ hơn chiếc đầu của Ghidorah. Khi Ghidorah và Rodan bay về phía đối phương, xuất hiện một cảnh quay cho thấy Ghidorah có mái tóc giống những chiếc tua ở trên đầu của nó. Thật ra ban đầu người ta thiết kế cho con quái vật một chiếc bờm, nhưng chiếc bờm đó đã bị loại bỏ trong quá trình sản xuất. Nhà sản xuất đã sơ suất không loại bỏ chi tiết đó khỏi cảnh quay cụ thể này. Khi Madison xem bản đồ các cứ điểm Monarch trên toàn thế giới, những cứ điểm duy nhất được hiển thị là nằm ở khu vực phía trên hoặc gần bờ biển Đông Bắc Mỹ, như là Montreal, Boston, Washington, DC và Atlanta. Khi lần nữa bản đồ hiển thị, trong khi đang tập trung vào cứ điểm số 9 ở Boston, thì một cứ điểm khác ở Detroit được hiển thị mà trong bản đồ trước đó không có. Trong lần đụng độ cuối cùng ở Boston, có một cảnh quay liên tục về việc Godzilla và Ghidorah đang lao vào nhau. Cảnh này được chia làm hai, những cảnh phản ứng và cuộc đối thoại từ các nhân vật con người được chèn vào giữa. Cụ thể, khi Godzilla bắt đầu đẩy Ghidorah, phim bất chợt cắt ngang và chen một vài giây cảnh con người đang xem cuộc chiến. Sau đó quay trở lại hình ảnh những con quái vật, nhưng chúng ở đúng vị trí và tiếp tục chuyển động đúng động tác trước đó. Như thể thời gian đã ngưng động để các nhân vật con người nói chuyện vậy. Thiết bị quay phim bị lộ. Trong một đoạn trailer dài 50 giây cho thấy nhân vật Madison đang nghe đài tại nơi trông giống như một cứ điểm dưới lòng đất. Cô bé sợ hãi lùi lại khi bắt đầu nghe thấy tiếng gầm đặc trưng của Godzilla. Và khoảng giây thứ 30, một chiếc máy quay được đặt để quay toàn bộ khung cảnh đã làm lộ ra một chiếc máy quay khác phía sau lưng cô bé. Chiếc máy quay càng lại gần hơn và trong một khoảnh khắc,
chiếm cả một phần lớn cảnh quay. Việc máy quay dễ bị phát hiện cho thấy đây không chỉ là lỗi từ nhà sản xuất mà còn là một lỗi lớn từ đội ngũ marketing của phim Godzilla. Những sai sót về vị trí địa lý. Tại một thời điểm, Marty chạy từ công viên Fenway đến cuối con đường nằm ở phía đông bắc của Boston Common, trong khoảng thời gian ngắn hơn cả một vận động viên marathon chuyên nghiệp khi chạy cùng một quãng đường. Từ vùng đồng bằng khô cằn được phủ đầy dầu giúp Osceola có thể nổi lên. Được chú thích rằng nó nằm ở Sedona, Arizona. Tuy nhiên thực tế nó giống với những ngọn núi đá có màu đỏ không chứa dầu ở miền Tây Texas. Godzilla đổ bộ từ dòng sông Charles, nhưng có một cảnh quay lại cho thấy nó bước ra từ vịnh Boston ở khu tài chính, cách xa hàng dặm về phía đông so với đội quân Monarch đang ồ ạt kéo đến. Một vấn đề khác là Godzilla phải đi đường vòng để vượt sông Charles, vì nơi này quá nông để có thể chứa được một sinh vật có kích thước to lớn như Bigtree, thay vì đi thẳng từ đại dương trực tiếp vào thị trấn. Khi tiếng súng bắn ra từ công viên Fenway, bạn có thể nhìn thấy một chiến hạm của Hải quân Hoa Kỳ xuất hiện trên dòng sông Charles. Không có cách nào để đưa một chiến hạm to lớn như thế đi ngược dòng sông để đến khu vực đó, vì tất cả các cây cầu đều quá thấp mà các hệ thống khóa nước ở bảo tàng khoa học cũng quá nhỏ. Những điều phi thực tế. Tàu ngầm không thể sử dụng GPS để định vị ở vùng nước sâu như trong phim. Có thông tin cho rằng Washington DC phải hứng chịu một cơn bão cấp 6, nhưng thang đo gió bão Saffir-Simpson chỉ dành cho bão cấp 5 trở xuống. Tức là cho dù mạnh đến đâu cũng không thể đo một cơn bão đạt cấp 6 được. Khi tàu ngầm đang lặn và bị va chạm, một trong những mệnh lệnh mà thuyền trưởng phải thực hiện là xả nước khẩn cấp. Đây là lệnh được sử dụng cho tất cả các hệ thống liên quan để đưa con tàu lên mặt nước ngay lập tức. Nước được xả dữ dội ở hông tàu giống như một con cá voi. Lệnh này dường như đã bị bỏ qua ở trong phim. Việc xả nước khẩn cấp đã không diễn ra mãi cho đến sau này, sau khi mà ngư lôi phát nổ. Trong cuộc nổi dậy của Ghidorah ở Bắc Cực, giáo sư Mort Russell đã bị ném đi trong khoảng cách rất xa và bị đâm vào thành một chiếc xe kéo. Ông ấy vẫn có thể đứng dậy và chạy đi như thể không có chuyện gì xảy ra cả. Thực tế thì sự việc này sẽ làm ông ấy bị tổn thương nghiêm trọng hoặc là chết ngay nếu bị ném đi theo cách này. Mothra có thể phát triển thành bướm và đẻ trứng chỉ trong vòng 2 ngày. Mặc dù có thể hiểu rằng Titan này đã lớn lên từ lúc ở trong trứng, nhưng về lý thuyết nó không thể tạo ra một quả trứng trong vòng 1 ngày, vì cảnh cuối của bộ phim tiết lộ rằng trứng của Mothra đã được phát hiện. Tuy nhiên chúng ta có thể hiểu rằng Mothra là bướm thần chứ không phải bướm thường, nên nó có thể làm những điều kỳ diệu. Ở gần cuối phim, máy bay USS Argo buộc phải lao xuống để tránh va chạm với King Ghidorah. Âm thanh phát ra cho thấy đây là chiếc máy bay có trang bị thiết bị dừng đỗ, nhưng trên thực tế Argo lại được trang bị động cơ phản lực. Lẽ ra bạn phải nghe thấy những tiếng rền rĩ ngày một lớn do quá trình đốt cháy không khí hoặc nhiên liệu của động cơ phản lực. Khi Madison ra khỏi hầm tránh phóng xạ để đi đến Fenway, cô ấy đã đi qua một tấm biển có nội dung hầm tránh phóng xạ Crater, Massachusetts. Nhưng trên thực tế không có khu vực địa lý nào được chỉ định là Crater, Massachusetts cả. Và đây lẽ ra nó nên được gọi là hầm tránh phóng xạ Crater Boston. Trong phim, tiến sĩ Mort Russell đang theo dõi và chụp ảnh một con sói xám ở Colorado. Nhưng không có bầy sói xám nào ở Colorado trong nhiều thập kỷ qua cả. Mặc dù vậy, gần đây các công dân ở Colorado đã bỏ phiếu để mang loài sói quay trở lại hệ sinh thái, vì có một vài con sói đơn độc đã trở lại tiểu bang này. Để ngăn những con quái vật lại, người ta dùng cách truyền tiếng kêu của con đầu đàn thông qua loa phát thanh tại công viên Fenway ở Boston. Với tốc độ âm thanh trong không khí là 343 m/giây, thì đáng lẽ những con Titan đang ở rất xa khu vực phải mất hàng giờ để nghe thấy âm thanh đó, nhưng tất cả đều nghe thấy và dừng lại ngay lập tức. Những đặc tính khác. Trong một phiên điều trần ở Thượng viện, chủ đề xoay quanh việc quân đội Mỹ tiếp quản các hoạt động của tổ chức Monarch. Tuy nhiên, chiếc tàu bay Monarch được giới thiệu là USS Argo. Nhưng thực tế cái tên tàu bay Hoa Kỳ này chỉ được sử dụng đối với những máy bay được sự ủy nhiệm của Hải quân Hoa Kỳ. Cho nên, hoặc là Argo và Monarch đã thuộc thẩm quyền của quân đội Mỹ rồi mà thượng nghị sĩ cũng không biết, hoặc là ai đó cảm thấy rất thích ký hiệu USS nên đã để tên như vậy. Những chi tiết không thực sự là xạ. Godzilla, Mothra, Rodan và các loài Titan khác được xếp vào chi Titanus.
Trên thực tế, chi là từ dành cho một nhóm các loài có quan hệ họ hàng rất gần, ví dụ sư tử, hổ và báo. Vì vậy, việc xếp các loài động vật chân đốt, bò sát, động vật có vú và động vật thân mềm thành một nhóm có vẻ hơi miễn cưỡng. Tuy nhiên, chúng có thể được hiểu là một mã tên và hoàn toàn không phải là một cái tên khoa học. Mặt khác, vì tất cả các loài thai ình về mặt chức năng đều là mẫu vật đơn lẻ trong loài của mình, nên người ta có thể công nhận Tainos là một ngành động vật. Quan điểm cho rằng bức xạ có thể tạo ra sự phát triển mới cho các vùng đất cằn cỗi hoặc dẫn đến sự hồi sinh ở các quần thể những loài có nguy cơ tuyệt chủng. Mặc dù đúng là bức xạ có thể thúc đẩy quá trình tiến hóa bằng cách tăng tỷ lệ đột biến DNA, nhưng điều này chỉ khả thi nếu tỷ lệ phơi nhiễm liên tục xảy ra khá thấp. Chẳng hạn như sự gia tăng nhỏ của tỷ lệ các tia UV do tầng ozone bị suy yếu. Loại bức xạ mà Godzilla và các Titan khác bắn ra chỉ làm cho hầu hết các hệ sinh thái bị phơi nhiễm bức xạ có hại cấp tính, vì các quá trình sinh học dựa trên những bức xạ có lợi nhất vẫn không rõ ràng. Sẽ là hợp lý hơn khi các Titan hấp thụ bức xạ có hại, xử lý nó trong hệ thống và thải ra ngoài dưới dạng bức xạ có lợi. Bộ phim nói rằng bức xạ của các loài Titan giúp tăng trưởng thảm thực vật thời tiền sử. Vì vậy có thể những loài thực vật đó đã thích nghi với các hoạt động và bức xạ của các Titan. Bộ phim có nói rằng Ghidorah là khám phá gần đây nhất nên Monarch đã có rất ít thời gian để nghiên cứu về nó. Tuy nhiên cảnh hậu kỳ trong phim công đảo đầu lâu. Bộ phim lấy bối cảnh vào năm 1973, cho thấy Monarch đã biết về Ghidorah cùng với Godzilla, Rodan và Mothra rồi. Tuy nhiên đó chỉ đơn giản là một bức tranh mô tả ngoại hình về Ghidorah và không có những thứ khác. Mà cho đến năm 2016, Ghidorah mới được Monarch phát hiện ra trong tình trạng bị đóng băng. Lỗ hổng cốt truyện. Khi tấn công Ghidorah, hoàn toàn không có lý do gì để những chiếc máy bay chiến đấu bay đến gần con quái vật đến mức bị nó đánh hạ. Bật mí những sai lầm. Khi Godzilla nổi lên từ biển ở cuối phim, con vật đang đứng trên bề mặt gì? Bạn có thể nhìn thấy một chiếc tàu ngầm ở bên cạnh nó, vậy nên có thể thấy nước phải rất sâu. Vậy thì đáng lý nó phải đang bơi chứ không phải đang đứng lên như vậy. Khi Madison Russell đang cố gắng chạy ra khỏi khu vực ở công viên Fenway, Ghidorah đang bắn phá, biến tất cả thành đống gạch vụn. Có một khối bê tông lớn bị bật ra ở ngay cầu thang mà Madison đang chạy xuống và thực sự đã ngã vào người cô bé. Trên thực tế, khối bê tông đó sẽ gây ra tổn hại lớn đến cơ thể, hoặc thậm chí gây tử vong vì nó có kích thước lớn, khoảng 1 mét vuông. Vũ khí hạt nhân mà họ sử dụng để tăng sức mạnh cho Godzilla có bộ đếm thời gian kỹ thuật số và bộ đếm thời gian chuyển động. Tuy nhiên bạn lại có thể nghe thấy tiếng tích tắc của bộ đếm thời gian cơ học. Ok, như vậy là video phân tích sạn trong bộ phim Godzilla 2019 của mình đến đây là hết. Mình làm video này không phải để vạch lá tìm sâu hoặc là chỉ trích hãng phim hay là đạo diễn. Mình chỉ muốn phân tích cho các bạn thấy trên tinh thần khám phá mọi thứ một cách vui vẻ thôi. Đối với mình, bộ phim vẫn cực hay và đáng xem nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.